Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đồ tể và người mù rời đi, thì Tần Mục, Linh Dục Tú và Hồ Linh Nhi cũng liền cùng nhau cưỡi trên lưng Thanh Ngưu chạy về biên quan. Trong lúc di chuyển, Tần Mục tiện tay kiểm tra vết thương trên eo của Linh Dục Tú. Cô nàng thẹn thùng vén áo lên, khoe vòng eo trắng nõn rồi nhẹ giọng nói: "Lành rồi, ngay cả sẹo cũng không thấy." Nhưng Tần Mục vẫn sờ thấy có vết lồi lên, hắn bảo nàng đừng động đậy, rồi dùng thanh long nguyên khí giúp nàng đánh tan máu bầm còn sót lại. Hành động này khiến Linh Dục Tú cảm thấy nhột, bởi thế cứ cười khanh khách. Thế vậy, Tần Mục nhẹ giọng nói: "Cố chịu đựng một chút, lát nữa sẽ hơi đau đấy." Một lát sau, máu bầm chảy ra, Tần Mục lau sạch, vết sẹo lồi hoàn toàn biến mất. Chứng kiến một màn này, Linh Dục Tú thất kinh hô lên: "Thần y, trên lưng người ta còn có mấy vết thương nữa." Chưa kịp nói hết câu, Hồ Linh Nhi đã chen vào nói: "Vết thương trên lưng ngươi là ta bôi thuốc, ta đã đánh tan máu bầm rồi, không có sẹo đâu." Nghe vậy, Linh Dục Tú liếc Hồ Linh Nhi một cái, trong lòng thầm nghĩ, đúng là hồ ly tinh. Ngay lập tức, màn khẩu chiến giữa công chúa và tiểu hồ ly bắt đầu. Hồ Linh Nhi tỏ ra ngây thơ hỏi: "Dục Tú tỷ tỷ, người bao nhiêu tuổi?" Linh Dục Tú cũng nghi vấn hỏi lại: "Người bao lớn?" Ở phía đối diện, tiểu hồ ly tự tin đáp: "Ta 12." Linh Dục Tú cũng thành thật nói: "Ta 16." Chỉ chờ có vậy, Hồ Linh Nhi lập tức tung đòn chí mạng, nó đỏng đảnh cất tiếng: "Ngươi còn lớn hơn công tử nhà ta 1 tuổi đấy." Linh Dục Tú trúng mưu, cảm thấy tổn thương nặng nề, nàng nhận ra tiểu hồ ly này rất lẳng lơ, tối nào cũng chui vào chăn Tần Mục, quyết định phản công. Linh Dục Tú cười ngọt ngào nói: "Linh muội, sao ngươi còn không hóa hình?" Hồ Linh Nhi bật mốt phòng ngự tuyệt đối, nó híp mắt đáp: "Công tử thích." Linh Dục Tú lại châm chọc: "Trong mắt ngươi có vẻ không giống chúng ta nhỉ?" Hồ Linh Nhi vẫn thản nhiên đáp: "Công tử thích." Sau vài lượt, Linh Dục Tú hoàn toàn thua trận, nàng cay cú tự hỏi con hồ ly tinh này học cái thói lẳng lơ này ở đâu mà không biết rằng Hồ Linh Nhi đã được các cô gái ở Tình Vụ Các dạy bảo. Cuối cùng, Linh Dục Tú tự an ủi bản thân, mình đường đường là công chúa, thân hình đầy đặn, không cần phải tranh giành với một con cáo chưa hóa hình. Đúng lúc này, Bá Xanh Tế Tiểu đuổi kịp, vừa thấy mọi người thì liền gào khóc thảm thiết vì bị thiên đao bỏ rơi. Tần Mục bất đắc dĩ phải lên tiếng dỗ dành: "Ông ấy không phải không nghĩ tới ngươi, mà là chê ngươi nói nhiều, cái mỏ cứ lải nhải phát phiền. Đừng khóc nữa, đến biên quan rồi, Võ Khả Hãn sao có thể để người ta thấy bộ dạng này." Được an ủi, Bá Xanh Tế Tiểu bắt đầu lải nhải nhiều hơn. Ông kể lể đủ thứ chuyện từ hồi bé đi theo thiên đao, chuyện Tề Dâm bị phạt, giặt đồ lót cho thiên đao. Tần Mục bất lực nhìn Linh Dục Tú cầu cứu, nhưng nàng cũng thương mà không giúp được gì. Chuyển cảnh về Thái Học viện, thiếu niên tổ sư đang lặng lẽ thu xếp hành lý. Ông treo quan ấm lên cửa, rồi cùng chấp pháp trưởng lão rời đi. Đến chân núi, ông quyết định thả tự do cho Long Kỳ Lân. Lúc này, Long Kỳ Lân có chút không nỡ, nó buồn bã nói: "Lão gia, ta không theo ngươi, còn có thể đi đâu?" Thiếu niên tổ sư trầm giọng đáp: "Thọ mạng ta sắp hết, không thể mang ngươi theo, bây giờ ngươi tự do rồi." Ngoài kinh thành, quốc sư đã đợi sẵn muốn tiễn thiếu niên tổ sư một đoạn. Trên đường đi, Giang Bạch Khuê thành thật nói: "Biết ngươi phải đi, lòng ta trống rỗng, thế gian này không ai hiểu ta bằng ngươi." Nghe vậy, thiếu niên tổ sư bình thản đáp: "Chí hướng của ngươi rộng lớn, ta không còn gì để dạy ngươi nữa rồi." Biết không thể níu kéo, quốc sư nghi vấn hỏi: "Năm đó vì sao ngươi không nhận ta làm đồ đệ?" Thiếu niên tổ sư đáp: "Ta ý thức được ngươi tốt hơn ta, thành tựu tương lai cao hơn ta, ta cũng học được từ ngươi rất nhiều." Quốc sư lại hỏi: "Đường chúng ta đi có phải là chính đạo không?" Tổ sư dừng bước, nhìn thẳng vào mắt hắn rồi đáp: "Ở trong mắt cái gọi là chính đạo, đường chúng ta đi không phải chính đạo, nhưng ở trong lòng chúng ta, đây chính là chính đạo. Ngươi không cần quan tâm người khác nói thế nào, đúng chính là đúng." Quốc sư Duyên Khang chấn động, y khẽ cúi đầu hành lễ nói: "Cảm ơn đạo hữu nâng đỡ nửa đời này." Thiếu niên tổ sư đáp lễ, rồi xoay người cùng chấp pháp trưởng lão rời đi. Nhìn về phương xa, ông nghiêm túc nói: "Đi thôi, thiếu giáo chủ nên đăng cơ rồi." Quay lại nhóm Tần Mục, cả đám đã đến biên trại Man tộc. Thủ lĩnh Man tộc thấy Bá Sơn Tế Tiểu trở về, liền tiến lên nói: "Võ Khả Hãn, thánh địa có lệnh, không được để ngươi xuất quan." Bá Sơn Tế Tiểu uy nghiêm liếc nhìn tên thủ lĩnh rồi lạnh giọng quát: "Người chán sống rồi hả?" Thủ lĩnh Man tộc dùng mình, nhìn đám võ tướng xung quanh cũng đang sợ hãi, hắn đành nhắm mắt ra lệnh: "Mở cổng." Lúc này ngồi trên lưng Thanh Ngưu, Tần Mục chú ý một thiếu niên Man tộc đang luyện quyền trên cổng thành, nền tảng cực kỳ vững chắc. Thiếu niên kia thấy có người nhìn, liền cao giọng hét lớn: "Võ Khả Hãn, ta tên Ban Công Thố, là con trai út của Vương Thảo Nguyên, tương lai ta nhất định có thể đánh bại ngài." Bá Sơn Tế Tiểu quay đầu lại khen: "Có chí khí, là một hạt giống căn cơ không tệ." Ngay khi nhóm Tần Mục vừa đi khỏi, một vị vu vương cũng liền đáp xuống. Hắn đang tức giận vì thủ lĩnh thả Võ Khả Hãn đi, thì đột nhiên nhìn thấy Ban Công Thố. Vu vương mừng rỡ, chỉ tay về phía thiếu niên Man tộc rồi hỏi: "Đó là con cái nhà ai?" Thủ lĩnh cúi đầu đáp: "Là vương tử Ban Công Thố." Vu vương cười lớn thốt lên: "Tư chất tốt, chính là thánh đồng chuyển thế mà Vu Tông muốn tìm." Nói rồi, hắn dùng tay chộp một cái, Ban Công Thố bay thẳng tới trước mặt, rồi bị Vu vương hóa thành vệt xám vàng bắt đi. Tại Lâu Lan Hoàng Kim Cung, Vu Tôn xác nhận Ban Công Thố chính là thể chất đặc thù mấy trăm năm khó gặp.
Bởi thế không lâu sau, Đại Tôn đã liền bay ra, bắt đầu chuyển linh hồn và tinh khí của mình vào cơ thể Ban Công Thố. Vừa làm, lão ta vừa cảnh báo, ta nghịch thiên cải mệnh, âm sai sẽ đến câu hồn, mau bố trí trận pháp. Vu Tôn lập tức dùng 17 bộ xương vàng của 17 đời Đại Tôn trước để lập trận. Ngay lập tức, âm phong thổi tới, một chiếc thuyền nhỏ từ thế giới bóng tối bay vào. Trên thuyền có một ông lão đang làm người giấy ngựa giấy. Ông lão phất tay, vô số người giấy ngựa giấy, cầm đao giấy kiếm giấy lao ra, tấn công 17 bộ xương vàng. Đao giấy sắc bén tới mức chém đứt cả xương cốt cấp thần linh. Vu Tôn liều mạng chống đỡ, ông lão trên thuyền đứng dậy, cầm đèn, thò tay ra khỏi thế giới bóng tối, định bắt lấy Đại Tôn. Đột nhiên, thân thể cũ của Đại Tôn ngã xuống, không còn hơi thở. Cùng lúc đó, Ban Công Thố phiên bản Đại Tôn cũng liền mở mắt. Hai thế giới lập tức đổ nát, người giấy ngựa giấy tự bốc cháy, cánh tay của ông lão rụt về, Đại Tôn đã chuyển thế thành công. Đến đây thì cũng hết tập 55 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.